Bạn có đang mải miết tìm đỉnh và đáy của từng con sóng mà bỏ lỡ chính mình trong dòng chảy đó? Trong thế giới trading đầy biến động, ta thường được dạy cách phân tích, dự đoán, chốt lời và cắt lỗ. Nhưng rất ít ai nhắc ta một điều, đâu là giới hạn của việc đi tìm sự hoàn hảo và khi nào thì nên buông bỏ để được tự do. Video hôm nay là một hành trình thiền định cùng thị trường. Một lời mời bạn dừng lại, thở sâu và cùng ngẫm trading chiêm nghiệm một trong những câu hỏi quan trọng nhất trong hành trình làm trader. Có nên tìm đỉnh đáy một con sóng? Hãy không vội trả lời, chỉ cần lắng nghe bằng cả trái tim. Đuổi theo đỉnh đáy hay trở thành một với dòng chảy? Hành trình ngược sóng hay thuận dòng? Trên hành trình trading, chúng ta thường bắt đầu với những câu hỏi tưởng chừng rất logic. Mua ở đâu? Bán ở đâu? Làm sao để bắt đáy, chốt đỉnh? Nhưng rồi, theo năm tháng, khi những câu hỏi ấy mãi không có câu trả lời tuyệt đối, ta bắt đầu thấy mỏi mệt. Bởi vì càng tìm kiếm sự chắc chắn, ta lại càng đánh mất sự an yên. Giống như một người bơi giữa đại dương, ta cứ cố nắm bắt đỉnh sóng hay chạm đáy biển sâu, mà quên rằng sóng vốn không phải để chinh phục, mà để hòa mình vào. Trading là một nghệ thuật không chỉ của kỹ thuật mà của tâm hồn. Nó là cuộc đối thoại không lời giữa ta và thị trường. Mỗi cây nến là một nhịp thở, mỗi con sóng là một xúc cảm. Và ở nơi sâu nhất, điều quan trọng không phải là ta đã bắt được đỉnh đáy chưa, mà là ta đã sống trọn vẹn với từng khoảnh khắc của thị trường hay chưa. Bài viết này không nhằm đưa ra một câu trả lời đúng, mà là mở ra một không gian để bạn tự chiêm nghiệm rằng có nên tìm đỉnh đáy một con sóng không? Hay có một cách nào khác để bước đi nhẹ nhàng hơn trên hành trình trading của mình? Sóng và bản chất của nó trong thị trường. Thị trường tài chính là một dòng chảy bất tận. Trong dòng chảy ấy, những con sóng liên tục hình thành và tan biến. Nhưng có mấy ai dừng lại để hỏi, bản chất của sóng là gì? Sóng là biểu hiện của năng lượng. Trong trading, đó là năng lượng của đám đông, của kỳ vọng, của nỗi sợ, của lòng tham và niềm tin. Mỗi đỉnh sóng hình thành từ đỉnh điểm của tham lam. Mỗi đáy là nơi tụ hội của sợ hãi. Đó không phải là những điểm cố định, mà là những khoảnh khắc, những cảm xúc được thể hiện thành giá cả. Cố gắng tìm đỉnh và đáy cũng giống như việc ta cố đoán được khi nào biển sẽ yên sóng. Nhưng biển thì vô thường, sóng thì vô định. Điều duy nhất bất biến chính là sự biến đổi. Người trader mới thường thích bắt đỉnh, bắt đáy. Họ nghĩ rằng đó là nơi sinh lời tối đa. Nhưng họ không biết rằng chính ở những nơi tưởng như tối đa ấy, rủi ro cũng là tối đa. Giống như leo lên đỉnh núi, cảnh thì đẹp, nhưng một bước trượt chân cũng là vực sâu. Người trader tỉnh thức không cố bắt sóng, họ chỉ lắng nghe. Như một người đi dọc bờ biển, không cần cưỡi lên từng con sóng mà vẫn cảm nhận được hơi thở của đại dương. Tâm lý đằng sau việc cố bắt đỉnh bắt đáy. Tại sao ta lại cố bắt đỉnh đáy? Câu trả lời thường không nằm ở kỹ thuật mà nằm ở tâm lý. Đó là bản ngã. Cái tôi luôn muốn chiến thắng, muốn đúng, muốn hoàn hảo. Khi ta bắt được đỉnh hoặc đáy, ta cảm thấy mình tài giỏi. Khi ta sai, ta tự trách bản thân hoặc đổ lỗi cho thị trường. Cố gắng bắt đỉnh đáy nhiều khi là sự biểu hiện của nỗi sợ. Sợ bị bỏ lỡ cơ hội, sợ người khác kiếm được còn mình thì không, sợ bị xem là kém cỏi. Nhưng càng bị nỗi sợ dẫn dắt, ta càng rơi vào vòng xoáy của giao dịch cảm tính. Hơn nữa, việc bắt đỉnh đáy thường xuất phát từ một tâm lý không chấp nhận hiện tại. Ta không hài lòng với mức lời đang có. Ta không chấp nhận rằng có thể mình đã vào muộn. Ta nuối tiếc và mong được quay lại quá khứ để vào đúng lúc. Nhưng thị trường không cho ta quay lại. Nó chỉ tồn tại trong hiện tại. Mà người không sống được với hiện tại thì không thể đi xa được trên hành trình trading. Cái giá của việc cố tìm đỉnh đáy một con sóng. Cái giá đầu tiên là sự căng thẳng. Cứ mỗi lần đặt lệnh, ta hồi hộp chờ đợi. Liệu đây có phải đáy không? Liệu giá có đảo chiều không? Ta đặt kỳ vọng, rồi lại thất vọng. Cảm xúc bị kéo căng giống như một sợi dây đàn bị lên dây quá mức. Cái giá tiếp theo là sự thiếu nhất quán. Vì tập trung vào đỉnh đáy, ta thường bỏ qua hệ thống, bỏ qua nguyên tắc. Ta vào lệnh vì linh cảm, vì cảm thấy đúng, mà quên rằng trading không phải là trò đoán mò, mà là sự lặp lại có kỷ luật. Ta cũng dễ bị lệ thuộc vào chiến thắng. Khi bắt đúng một lần, ta nghĩ mình có siêu năng lực.
Nhưng thị trường không có mẫu số chung. Mỗi con sóng đều có tính cách riêng. Và khi ta nghĩ mình biết tất cả, chính là lúc ta mù quáng nhất. Tệ hơn, việc này dẫn đến việc đánh mất sự an yên nội tại. Thay vì giao dịch với tâm thế quan sát, ta trở thành kẻ săn mồi, lúc nào cũng trong tư thế rình rập. Mà một trader không còn sự tĩnh tại thì dễ trở thành nạn nhân của chính những cảm xúc mình tạo ra. Có cách nào để tìm đỉnh đáy mà không đánh mất chính mình? Câu trả lời là có, nhưng không phải theo cách thông thường. Thay vì cố tìm, ta học cách nhận diện. Thay vì đoán, ta lắng nghe. Khi một con sóng yếu đi, nó sẽ nói cho ta biết. Khi dòng tiền rút khỏi thị trường, nến sẽ cho ta dấu hiệu. Vấn đề là ta có đủ tỉnh thức để quan sát không? Phân tích kỹ thuật không phải để tìm chén thánh, nó chỉ là ngôn ngữ để ta giao tiếp với thị trường. Khi đọc hiểu ngôn ngữ ấy, ta không cần ép mình phải đúng, mà chỉ cần đủ tinh tế để biết khi nào nên dừng, khi nào nên đi. Một trong những cách để tiếp cận đỉnh đáy mà không bị dính mắc là dùng khái niệm xác suất thuận lợi. Khi thị trường tạo tín hiệu rõ ràng, ta hành động. Khi không có gì chắc chắn, ta đứng ngoài. Không phải vì sợ, mà vì biết rằng đứng ngoài cũng là một trạng thái của giao dịch. Quan trọng nhất, hãy để thị trường đến với ta thay vì ta đuổi theo nó. Khi ta buông bỏ nhu cầu phải luôn đúng, ta mới có thể bắt đầu hành trình trading với tâm thế của một thiên giả, lặng lẽ, vững vàng và không dính mắc. Trải nghiệm thực hành. Một ngày không tìm đỉnh đáy. Hãy thử một ngày không cố bắt đỉnh đáy. Chỉ đơn giản là ngồi xuống, mở biểu đồ và quan sát. Khi giá tăng, đừng vội nghĩ nó sắp đỉnh rồi. Khi giá giảm, đừng tự hỏi có phải đáy đây không. Hãy nhìn giá như nhìn một dòng sông trôi mà không hỏi khi nào nó dừng. Lúc đầu có thể bạn sẽ thấy bồn chồn, não bạn sẽ liên tục gợi lên suy nghĩ giá sắp đảo chiều rồi kìa. Nhưng nếu bạn tiếp tục ngồi, tiếp tục quan sát, bạn sẽ thấy có điều gì đó thay đổi. Bạn bắt đầu hiện diện. Bạn không còn bị cuốn theo từng cây nến. Bạn thấy được dòng chảy thay vì chỉ thấy điểm đảo chiều. Và khi đó, một cách tự nhiên, các điểm vào lệnh của bạn trở nên hợp lý hơn. Không phải vì bạn giỏi hơn, mà vì bạn không còn bị ham muốn điều khiển. Bạn bắt đầu thấy không cần tìm đỉnh đáy nữa. Vì chính bạn đang ở trung tâm của dòng sóng, không cần bám víu vào bất kỳ nơi nào. Thiền định và sự buông bỏ trong trading. Thiền là gì? Là quan sát mà không phán xét, là hiện diện mà không dính mắc, là thấy mà không cần sở hữu. Trading cũng vậy. Một trader thiền định không giao dịch vì muốn thắng, mà vì muốn hiểu. Họ không bị cuốn vào từng lệnh, mà dùng từng lệnh để nhìn sâu vào tâm mình. Mỗi lần đặt lệnh là một cơ hội để kiểm tra mình đang bị điều khiển bởi lòng tham hay sự tỉnh thức. Buông bỏ không phải là từ bỏ. Buông bỏ là không chống lại dòng chảy tự nhiên của thị trường. Khi ta buông bỏ kỳ vọng, ta mở ra cánh cửa cho trí tuệ vận hành. Một trader trưởng thành là người có thể nhìn thấy một cơ hội rõ ràng, nhưng vẫn chọn không vào lệnh, vì biết rằng sự bình an quan trọng hơn lợi nhuận. Và bạn biết không, chính khi ta không cần đỉnh đáy lại thường hiện ra trước mắt, rõ ràng, đơn giản như một món quà của sự buông xả. Trở thành một với sóng. Có nên tìm đỉnh đáy một con sóng không? Câu trả lời mỗi người sẽ tự tìm thấy, nhưng sau tất cả, điều sâu sắc hơn cả là hãy học cách trở thành một với sóng. Khi ta không còn cần đỉnh đáy, ta có thể hiện diện trọn vẹn với từng nhịp thở của thị trường. Ta không cần thắng để tự hào, không cần đúng để thấy an tâm, vì sự tự do trong trading không nằm ở số pip kiếm được, mà nằm ở sự thanh thản trong từng quyết định. Hãy giao dịch như một hành giả, chánh niệm không dính mắc và an trú trong hiện tại. Bởi vì sóng, dù có lên cao hay xuống thấp, cũng chỉ là một phần của biển lớn, và trader nếu biết buông bỏ cũng sẽ trở thành một phần của đại dương bao la ấy. Đừng cố bắt sóng, hãy sống cùng nó. Có những điều càng cố tìm, ta càng xa. Có những thứ chỉ khi buông bỏ, nó mới hiện ra. Trong hành trình trading, đôi khi điều cần học không phải là cách bắt đỉnh hay chạm đáy, mà là nghệ thuật sống cùng sóng, không chống lại, không cưỡng cầu, không mong cầu sự hoàn hảo. Hãy để mỗi cây nến trở thành một hơi thở. Hãy để mỗi quyết định giao dịch trở thành một lần lắng nghe chính mình. Cảm ơn bạn đã cùng ngẫm trading đi qua những phút giây chiêm nghiệm sâu sắc. Nếu bạn thấy đâu đó một phần của chính mình trong video này,
Hãy để lại một bình luận để chúng ta cùng tiếp tục con đường tỉnh thức trên thị trường. Và đừng quên, ngay cả khi không còn cần tìm đỉnh đáy, bạn vẫn có thể trở thành một phần của dòng sóng, an nhiên, vững chãi và tự do. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo của Ngẫm Trading, nơi thị trường được lắng nghe bằng trái tim.